Vâng, xin kính chào quý bạn và các vị. Chúng ta đã trở lại với chuyên mục chứng khoán không ngắn được thực hiện bởi công ty chứng khoán Firetree. Vâng, và vừa ngồi bên cạnh tôi đây là anh Thành Thẳng Thắn, chuyên gia quen thuộc của chúng ta. Anh hôm nay trở lại chương trình với mã DVP, một mã chúng ta đã phân tích ở hai chương trình trước. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi sâu hơn về các chỉ số tài chính và tại sao DVP lại được anh giới thiệu đến tất cả các khán giả ngày hôm nay. Vâng, chào anh ạ. Xin chào. Vâng, ngày hôm trước chúng ta có nói nhiều về DVP, về những ưu thế về mô hình kinh doanh của họ. Vâng, một cái ngành nó không thực sự là gần gũi lắm với cả những người tiêu dùng bình thường. Tuy nhiên ngày hôm nay chúng ta sẽ quay lại về một chủ đề mà rất nhiều nhà đầu tư có thể hiểu, có thể quan tâm. Đó là DVP đã vận hành như thế nào trên thị trường chứng khoán. Đầu tiên anh có thể chia sẻ với cả tất cả khán giả của chúng ta là cơ cấu tài sản của DVP được phân bổ như thế nào không ạ? Ở đây chúng ta có một số dữ liệu về cơ cấu tài sản của DVP. Thì chúng ta có thể thấy là trong tài sản thì gần như là nợ là không có, và cái tổng tài sản thì tăng trưởng đều qua các năm. Việc nợ ít thì là một yếu tố rất là thuận lợi trong cơ cấu tài sản của DVP, vì là nó làm chi phí lãi vay gần như là không có. Và với cái khối tiền mặt mà công ty đang nắm giữ thì công ty hàng năm có một dòng doanh thu tài chính tốt. Với chi phí lãi vay thấp và khoản nợ thấp thì nó sẽ là một cái đệm tài chính bảo vệ công ty trước bất cứ các cái rủi ro không thường trực trên thị trường. Dịch Covid vừa rồi cũng là một dạng rủi ro. Thì với cái lượng tài chính dồi dào như thế này thì công ty hoàn toàn có thể là triển khai một cái mảng kinh doanh khác để bù đắp cho cái sự thiếu hụt và ảnh hưởng tiêu cực của mảng cảng. Vâng, vậy thì trên thực tế sau cái năm đại dịch vừa rồi thì DVP có triển khai một chương trình phụ nào không ạ? Thực ra là rất may mắn là trong đại dịch vừa rồi thì là ngành cảng biển lại là một trong những ngành phát triển rực rỡ, bởi vì cái ngành logistics qua đường biển thì thăng hoa. Điển hình chúng ta thấy là giá cước vận tải biển trong giai đoạn quý 4 cuối năm là tăng gấp 3 lần, cước cảng và cước của các hãng tàu là đều tăng lên. Nhờ thế mà ngành logistics biển là được hưởng lợi. Vâng, vậy là vượt qua tất cả các ngành khác thì dù xảy ra đại dịch thì ngành vận tải biển cuối cùng lại là ngành phát triển rực rỡ hơn hẳn. Vâng, vừa rồi chuyên gia của chúng ta có phân tích về nợ của công ty, nợ gần như không có. Ở hướng ngược lại thì không hiểu rằng là trong công ty đang hoạt động như vậy, không có khoản nợ nào, vậy thì cơ cấu tài sản của công ty thì sao ạ? Cơ cấu tài sản của công ty cũng tương đối là đặc biệt. Thứ nhất là tài sản ngắn hạn lại nhiều hơn tài sản dài hạn. Đây là một công ty gọi là có khối cấu trúc tài sản khá khác biệt ở trong cái công ty trong ngành cảng biển. Và trong tài sản ngắn hạn thì cái biến động của tài sản nó rất là ít. Nguyên nhân chính là do cái khối tiền mặt công ty nắm giữ nó bây giờ nó khoảng 937 tỷ. Và trên tổng tài sản ngắn hạn là có khoảng hơn 1.000 tỷ thôi. So với lại tài sản dài hạn nó gần gấp 3 lần. Bởi vì tài sản dài hạn bây giờ tổng nó chỉ được khoảng 358 tỷ. Mà trong đấy thì chủ yếu là khoản cơ sở hạ tầng. Bởi vì là tất cả các cái công ty trong ngành cảng biển thì họ đều phải đầu tư rất nhiều vào hạ tầng của họ. Tuy nhiên là ở Đình Vũ thì cái lượng đầu tư vào cơ sở hạ tầng nó đã đạt đỉnh và có xu hướng nó sẽ duy trì mức ổn định và để khấu hao dần qua thời gian. Thậm chí là có nhiều loại trang thiết bị hoặc là hạ tầng mà quá thời gian khô hao rồi nhưng nó vẫn đem lại được dòng tiền của công ty, nó vẫn được sử dụng. Vâng, như anh chuyên gia vừa phân tích thì công ty DVP có một điểm đặc biệt, đó là tài sản ngắn hạn lại đang nhiều hơn tài sản dài hạn. Theo anh thì đó phải một lợi thế đặc biệt của DVP không ạ? Tôi nghĩ là khi mà mình có một khối tài sản, coi như là mình có một cái khiên để chống lại bất cứ một cái rủi ro không thường trực hoặc thường trực nào đấy, và mình coi như là có một con đường lùi, thì đấy là lợi thế. Tuy nhiên nếu mà mình không sử dụng cái khiên đấy hợp lý, mình không chuyển đổi nó thành lợi thế tương lai thì nó lại là nhược điểm. Nên là chúng ta phải đánh giá xem là khả năng gọi là đầu tư của DVP đến đâu, và trong tương lai thì có dự án nào mới không. Bởi vì với dòng tiền như này thì hoàn toàn đủ khả năng đầu tư bất cứ một dự án gì mới, như kiểu hạ tầng logistics hoặc là một cảng mới. Vâng, và với dòng tiền thu nhập ổn định như vậy thì DVP chắc hẳn phải có một kênh đầu tư khác để mang cái dòng tiền ổn định của mình tiếp tục sinh ra lời chứ ạ? Thực ra là cái khoản mục này đang được liệt kê là khoản mục đầu tư ngắn hạn, tức là cái lượng tiền này coi như là mình gửi tiết kiệm, và hàng năm thì DVP vẫn được hưởng cái lãi suất tiết kiệm. Thì lãi suất tiết kiệm bây giờ từ 5-7% một ngân hàng, vậy là suy ra là họ có thể lĩnh được khoảng 60 tỷ một năm để chuyển thẳng xuống lợi nhuận sau thuế. Vâng, với một dòng tiền ổn định như vậy, công ty cũng đã triển khai gửi tiết kiệm. Theo tôi nghĩ thì đó là một mảng thu nhập thụ động. Tuy nhiên, hoạt động của công ty chắc chắn phải có một mảng doanh thu khác mà mang lại nhiều lợi nhuận hơn chứ ạ? Toàn bộ doanh thu hiện tại của công ty là đến từ hoạt động dịch vụ cảng. Tổng doanh thu là như năm vừa rồi là 518 tỷ. Còn ở đây chúng ta có số liệu các năm trước thì có thể chia ra là công ty mẹ thì có doanh thu là 559 tỷ. Trong đấy thì 241 tỷ là đến từ công ty tiếp nhận SITC Đình Vũ là công ty logistics, và một công ty con nữa là công ty tiếp nhận Đình Vũ là 78,66 tỷ. Vâng, nếu như các bạn thắc mắc rằng dịch vụ cảng ở đây bao gồm là gì, các bạn có thể xem lại tập trước, chúng tôi đã phân tích rất rõ.
Vâng, đó là mảng kinh doanh mang lại nhiều doanh thu nhất cho công ty. Tuy nhiên chúng ta có thể đi sâu hơn về mảng lợi nhuận được không ạ? Anh có thể chia sẻ biên lợi nhuận của công ty đang ở mức nào ạ? Ở đây chúng ta cũng có một bức tranh khá là tích cực là biên lợi nhuận của DVP là so với các doanh nghiệp đầu ngành như là Gemadep, Cát Lái hay là Viconship của DVP là cao nhất. Và là biên lợi nhuận gộp là luôn luôn loanh quanh 50% trong vòng 5 năm vừa rồi. Vâng, 50%. Theo tôi con số này quá ấn tượng với bất cứ ngành nghề nào. Chính xác, đặc biệt đấy là ngành vận tải biển, bởi vì là cái giá nhân công, giá dịch vụ ngoài tức là điện nước, giá khấu hao cơ sở hạ tầng thì nó đều gọi là cao. Tuy nhiên là ở Đình Vũ thì cái việc đầu tư cơ sở hạ tầng đã xong rồi và bộ máy con người nhân sự hoạt động lâu năm cũng đã tối ưu rồi. Nhờ thế mà biên lợi nhuận gộp của họ cao hơn. Vâng, đó là về biên lợi nhuận. Vậy lợi nhuận sau thuế của công ty hoạt động như thế nào ạ? Ở đây thì ta có một bức tranh cũng tích cực không kém, tức là từ lợi nhuận gộp mà chuyển sang lợi nhuận sau thuế thì nó không có nhiều hao cục. Bởi vì đặc thù của công ty ngành cảng biển ấy thì họ không có chi phí bán hàng, nên là chỉ có một khoản chi phí khác là khoản chi phí tài chính nếu có vay nợ và chi phí gọi là quản lý doanh nghiệp. Mà Đình Vũ thì không có vay nợ rồi, thậm chí còn có ngược lại là doanh thu tài chính, nên là nhờ thế mà chi phí quản lý nó chỉ đâu đấy 8% duy trì đều các năm, thì hầu hết lợi nhuận gộp được chuyển thẳng thành lợi nhuận sau thuế. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái biên lợi nhuận sau thuế của DVP những cái năm vừa qua mặc dù là có suy giảm một chút trong năm 2018-2019, mức giảm 0,5 đến 1%, thì công ty đã phục hồi được cái biên lợi nhuận sau thuế của họ lại. Nguyên nhân chính ở đây là do trong cái quá trình đầu tiên mà các hãng tàu họ chuyển từ cảng Đình Vũ sang cảng Lạch Huyện, công ty gọi là có một chút khó khăn trong việc là sắp xếp lại bộ máy và điều chỉnh cái hoạt động của họ cho thích nghi được với lại cái quy mô mới. Và ngay sau đấy thì cơ cấu xong thì họ đã phục hồi được lại mức biên lợi nhuận sau thuế của năm 2017. Tuy nhiên thì nhìn vào cơ cấu lợi nhuận ròng và doanh thu ấy, thì ở đây chúng ta thấy là công ty vẫn đang chịu ảnh hưởng từ cái việc là các hãng tàu dịch chuyển. Ở đây chúng ta thấy là doanh thu đã giảm từ 639 tỷ năm 2018 đến 560 tỷ năm 2019 và sau đấy giảm chậm hơn một chút về có 518 tỷ năm 2020 thôi. Từ năm 2019 đến năm 2020 gọi là lợi nhuận sau thuế giảm không đáng kể. Ở đây gọi là một cái yếu tố rất là tích cực từ cái khả năng mà duy trì được biên lãi gộp và từ cái khả năng mà cơ cấu chi phí để duy trì được cái biên lợi nhuận gộp sau thuế giúp nó tăng trưởng lại. Vâng, chúng ta nghe chia sẻ của anh chuyên gia, tôi có thể thấy rằng là DVP là một công ty đang hoạt động trong một môi trường lý tưởng. Họ gần như không có lãi. Gần như không. Vâng, với những lợi thế rất rõ ràng như vậy, anh chuyên gia chúng ta có thể chia sẻ là trong tương lai thì DVP sẽ đẩy mạnh hơn ở mảng nào và công ty sẽ phát triển theo hướng nào? Nói về con số, về hiệu quả thì anh dự đoán trong tương lai DVP có thể đạt những kỳ vọng gì? Ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy là hoạt động cốt lõi của DVP giờ là khá ổn định. Mọi người có một chút lo lắng đâu đấy vì xu hướng dịch chuyển của các hãng tàu ra cảng Lạch Huyện, vì ở đấy là họ tiếp nhận được tàu lớn hơn. Tuy nhiên là hạ tầng ở Lạch Huyện bây giờ thì chưa đáp ứng được cái dòng dịch chuyển của tất cả các hãng tàu trong cảng Hải Phòng, bởi vì ở đấy vẫn phải dịch chuyển hoàn toàn qua đường bộ. Nhờ thế mà cái nguồn khách nó sẽ không giảm như là thị trường hiện tại là đang e sợ. Xét về cái năng lực hoạt động từ biên lợi nhuận gộp đến cơ cấu chi phí đến cả biên lợi nhuận sau thuế thì tất cả đều được duy trì ổn định, và kể cả trong cái tình huống xấu nhất là năm 2018-2019 thì công ty vẫn duy trì được cái biên lợi nhuận gộp lớn hơn 45%. Như thế thì có nghĩa là cái hoạt động lõi của DVP không có gì đáng lo lắng. Với cái năng lực hoạt động này và với cái mức lợi nhuận này thì công ty đã được đánh giá là một cổ phiếu tương đối hấp dẫn rồi. Còn để là một cổ phiếu hấp dẫn thực sự thì người ta còn cần đến cái sự tăng trưởng nữa. Chưa có nhiều thông tin về cái việc là DVP sẽ chuyển sang đầu tư mảng mới, bao gồm như là mảng logistics hay là đầu tư cảng mới, cụ thể là cảng Lạch Huyện. Vì công ty mẹ đã đầu tư vào bến số 3, bến số 4 của cảng Lạch Huyện, và việc DVP có đầu tư cùng hay không thì vẫn là một ẩn số. Nhưng nếu mà xét về năng lực hoạt động thì DVP có kinh nghiệm, có vốn thì cái việc có khả năng được tham gia vào đầu tư cảng đấy là rất có khả năng. Vâng, đó là về mô hình công ty, môi trường hoạt động và những điều kiện tuyệt vời dành cho DVP. Tuy nhiên đối với các nhà đầu tư, anh có thể chia sẻ thêm một vài thông tin nếu như những nhà đầu tư mà nắm giữ cổ phiếu DVP trong tay thì có điều gì hấp dẫn họ nữa không ạ? Hiện tại nếu mà không xét đến việc là DVP có thể được đầu tư Lạch Huyện thì với cái lượng hàng hóa thông qua cảng Đình Vũ được duy trì như hiện tại, số lượt tàu được duy trì như hiện tại thì hàng năm cái lợi nhuận trên 200 tỷ của công ty đem lại cũng đủ cho công ty duy trì mức cổ tức hấp dẫn. Nếu mà một năm mà hoạt động bình thường và ổn định thì họ đủ khả năng là cái tỷ lệ cổ tức thực trả trên cái giá cổ phiếu hiện tại nó được khoảng 6,7 đến 7,5%. Tôi nghĩ thế là nhiều.
Vâng, vậy là công ty ngoài đang hoạt động trên một mô hình lý tưởng, họ đã gần như hoàn thành hết tất cả đầu tư hạ tầng và hoạt động rất ổn định, chi phí quản lý cũng rất thấp. Ngoài ra họ có thể duy trì một mức doanh thu cũng như là lợi nhuận hàng năm thực sự là hấp dẫn đối với các nhà đầu tư. Như anh vừa chia sẻ, cổ tức, một điều mà gần như các nhà đầu tư nắm giữ cổ phiếu lâu dài ai cũng quan tâm tới, thì đó cũng là một con số rất cao. Đó chính là lý do chính mà tại sao anh chuyên gia đã giới thiệu mã DVB đến tất cả chúng ta ngày hôm nay. Các bạn hãy nhớ like ở bên phía anh chuyên gia và share ở bên phía tôi để theo dõi chương trình chứng khoán không ngán do công ty Baichi thực hiện, và hãy nhớ theo dõi, chúng ta sẽ còn giới thiệu rất nhiều mã khác rất hấp dẫn đến các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.